Quý vị khán giả thân mến, chào mừng đến với chuỗi nhạc truyện Lo Chuyện Gì, một dự án kết hợp giữa nghệ sĩ Hoàng Bảo và Hiếu Văn Ngư. Chuyện sẽ được kể vào lúc 20 giờ vào các ngày thứ Bảy cách tuần, có nghĩa là bán nguyệt sang, bắt đầu từ ngày 30 tháng 12 năm 2023, dự kiến kéo dài đến ngày 2 tháng 3 năm 2024. Để có thể thưởng thức chương trình nhạc truyện tối nay, mời quý vị lưu ý. Chương trình phù hợp với các bạn là trẻ con và những người từng là trẻ con. Các bé thú cưng cũng có thể tham dự. Bạn hãy tìm một không gian yên tĩnh hoặc có một hệ thống âm thanh tốt để có thể thưởng thức trọn vẹn phần kể chuyện và âm nhạc của ngày hôm nay. Chúng tôi khuyến khích điện thoại để ở chế độ rung. Bạn có thể nhâm nhi một chút trà, một chút bánh trong lúc theo dõi Lo Chuyện Gì. Đồng thời bạn cũng có thể bình luận hoặc tung hoa cho nghệ sĩ nếu bạn cực kỳ thích phần trình diễn nào đó. Chúng tôi luôn trân trọng từng ý kiến của khán giả. Cuối cùng, một trái tim thuần khiết không thành kiến sẽ là hành trang tốt nhất cho chuyến phiêu lưu này. Quý vị khán giả thân mến, chào mừng đến với chuỗi nhạc truyện Lo Chuyện Gì, một dự án kết hợp giữa nghệ sĩ Hoàng Bảo và Hiếu Văn Ngư.
Chuyện được kể vào lúc 20 giờ vào các ngày thứ Bảy cách 2 tuần, bắt đầu từ ngày 30 tháng 12 năm 2023 đến ngày 2 tháng 3 năm 2024. Để có thể thưởng thức chương trình nhạc truyện tối nay, mời quý vị lưu ý, chương trình phù hợp với các bạn là trẻ con và những người đã từng là trẻ con. Các bé thú cưng cũng có thể tham dự. Bạn hãy tìm một không gian yên tĩnh hoặc có hệ thống âm thanh tốt nhất để có thể thưởng thức trọn vẹn phần kể chuyện và âm nhạc đêm nay. Chúng tôi khuyến khích điện thoại để ở chế độ rung. Bạn có thể nhâm nhi một chút trà, một chút bánh trong lúc theo dõi lo chuyện gì. Đồng thời, bạn cũng có thể bình luận hoặc tung hoa cho nghệ sĩ nếu bạn cực kỳ thích phần trình diễn nào đó. Chúng tôi luôn trân trọng từng ý kiến của khán giả. Cuối cùng, một trái tim thuần khiết không thành kiến sẽ là hành trang tốt nhất cho chuyến phiêu lưu này. Và câu chuyện xin được phép bắt đầu. Cuộc phiêu lưu của chàng nghệ sĩ ở vương quốc Trivia. Đây là một câu chuyện hư cấu dựa trên cuộc đời tựa như cổ tích của chàng nghệ sĩ thích lang thang đó đây. Cuộc đời của anh ta thú vị đến nỗi mà nếu như tôi không kể câu chuyện này thì sẽ thật là đáng tiếc. Người kể chuyện đã được nghe chú mèo đồng hành với chàng nghệ sĩ đó thuật lại cuộc đời kỳ thú của chàng. Và đây là những gì chú mèo ấy đã kể. Ngàn năm qua trời đất bao la, cho cả cây trái chim thú vui ca. Chuyện Eva trong ký ức ta, không biết đen trắng đẹp hay xấu xa. Chuyện hôm nay có những đắng cay, điều đúng không phải nhất thiết phải bày. Ai hay, ai hâm hoan, rồi ràng đừng thở tha. Trời sinh voi, xin có xanh ngời, xin những cao quý ta phải ra đời. Chạy bốn ba, ai lố, ai lời, ai khéo, ai leo ra xe thánh thơi. Bàn chân ta phải đến nơi sao, chờ có sai đúng phán xét ở nhà. Quên đi những hoài nghi thị phi, cõi chi sống cho từng giây, sống vui thân này cứ như gấm mây, cứ như sương vầy. Người đừng kêu ca, người hãy sống pha, người nắng chớp phá nơi đâu quanh ta. Có ai còn hoài nghi, sao không nói đi. Người nghệ sĩ mà tôi sắp kể đây, nhưng mà các bạn cũng gặp anh ta rồi đấy. Anh ta cực kỳ đặc biệt bởi vì anh ta có thể sáng tác. Anh ta chơi nhiều loại nhạc cụ để có thể hòa thanh cho những tác phẩm của chính mình. Anh ta còn tự thể hiện, tự biểu diễn ca khúc của mình nữa. Và có một điều tôi nghĩ là không có bí mật lắm, đó là anh ta rất là điển trai. Hẳn là các bạn cũng sẽ đồng ý với tôi.
Chàng nghệ sĩ này rất thích đi đó đi đây, và do đó chuyện về những cuộc phiêu lưu của anh ta thì nhiều vô cùng tận. Và xứ Trivia là một trong những hành trình đó của anh ta. Vậy xứ Trivia ở đâu? Và xứ Trivia đó như thế nào? Ngày không xưa lắm, có một vương quốc tên là Trivia, nổi tiếng xinh đẹp và trân trọng nghệ thuật. Bạn có biết không, ở xứ Trivia này á, nghệ sĩ có thể được yêu quý và sánh ngang hàng với những vị quý tộc hoặc là những vị hiệp sĩ dũng cảm nhất. Đến hoàng hậu và đức vua cũng thường xuyên tổ chức các bữa tiệc thi ca để cho hai người có thể được đích thân trò chuyện với văn nghệ sĩ ở trong vương quốc. Và đương nhiên là với một xứ sở dễ thương, với nghệ sĩ như vậy thì bạn biết ai sẽ đến đó rồi đó. Đúng rồi, chính là anh chàng đang ở trong khung hình của bạn. Và người ta kể rằng chàng nghệ sĩ tài hoa đã đến với Trivia vào một buổi chiều. Một buổi chiều trong ánh hoàng hôn rực rỡ của mùa hè. Chàng nghệ sĩ đặt những bước chân đầu tiên đến Trivia. Nơi chàng đến thực ra là một ngôi làng cách kinh đô 3 ngày đường. 3 ngày đường là một quãng đường dài đó các bạn ạ. Và ngôi làng này là một ngôi làng nhỏ cực kỳ xinh đẹp, bởi vì dòng sông ẩm lượn quanh và cây trái thì lung linh ở trong ánh nắng chiều. Và nét đẹp đó của ngôi làng khiến cho trái tim của chàng nghệ sĩ thổn thức. Mà bạn biết rồi đó, khi trái tim người nghệ sĩ thổn thức thì sẽ có rất nhiều tác phẩm hay được đưa đến cho đời. Và đây là ca khúc mà chàng nghệ sĩ khi đến với ngôi làng xinh xắn đó đã hát. Lê lối ánh nắng hoàng hôn trên mái nhà dưới chiều buông, thơ thăng giữa những giấc mộng xếp u hoài cất vào lòng. Đời ta như mây khi ngài gió dần mưa, bồng bềnh như chưa bay khắp núi ngàn nơi hoang tàn. Ai có nghe tiếng ca lúc hoàng hôn xa xa kia có hồi chuông đinh đong khép mi lại để nỗi niềm không mệt nhoài. Đời ta chưa say nên còn ngấy còn ngơ, màu ai chưa tô lên nỗi nhớ. Khúc hoàng hôn thấy tiếng nói yêu đời, thay áo mới tâm hồn như phơi phới này đông đầy vẫn là yêu, là mơ ước bao điều, là hình bóng ai điều hiểu đến cuối trời sáng ngời. Da đi da ba, da đi da ba. Ai có nghe tiếng ca lúc hoàng hôn xa xa kia có hồi chuông đinh đong khép mi lại để nỗi niềm không mệt nhoài. Đời ta chưa say nên còn ngây còn ngơ, màu ai chưa tô lên nỗi nhớ.
thấy tiếng nói yêu đời, thay áo mới tâm hồn như phơi phới này, đông đầy vẫn là yêu, là mơ ước bao điều, là hình bóng ai điều khiêu đến cuối trời sáng người. Hoàng hôn. Đó, bạn có bao giờ chứng kiến điều gì đẹp đẽ đến nỗi bạn sợ rằng hơi thở hay bước chân của mình có thể khiến cho điều đẹp đẽ ấy vụt tắt? Đó hẳn là tâm trạng của những người dân Trivia khi nghe khúc ca Hoàng hôn. Khắp nơi im lặng như tờ, tưởng như gió ngừng thổi, bầy sóc thôi chuyền cành. Ai đang làm gì cũng phải dừng ngay lại để có thể thưởng thức thứ âm nhạc thần tiên đó. Thậm chí có người còn kể lại rằng hoàng hôn ngày hôm đó dường như dài hơn hẳn mọi ngày. Có lẽ nào thần mặt trời cũng muốn trì hoãn ca làm việc của mình để có thể lắng nghe được ca khúc của chàng nghệ sĩ chăng? Và như lúc nãy bạn đã nghe, ai đó đã thu hết can đảm vỗ tay, người thứ hai hưởng ứng và những người khác như bừng tỉnh. Tiếng vỗ tay vang dậy đến nỗi cả lính canh trên thành cao cũng có thể nghe thấy được. Chàng nghệ sĩ ơi, xin hãy hát nữa đi, một bài nữa thôi. Tôi sẽ tặng cho cậu hết những gì tôi kiếm được ngày hôm nay. Ai đó đã năn nỉ chàng nghệ sĩ như vậy. Đúng rồi, xin hãy hát nữa đi chàng nghệ sĩ ơi. Em sẽ tặng chàng những đóa hoa đẹp nhất trong vườn nhà em. Và tất nhiên là những câu nói dễ thương như vậy sẽ khiến cho chàng nghệ sĩ trở nên vui vẻ rồi. Chàng ấy mỉm cười, vẫy tay hồi đáp tình cảm của những khán giả hồn nhiên xứ Trivia. Lòng chàng ánh lên những tia ấm áp. Bởi vì xét cho cùng thì chàng lang thang lang bạc đó đây cũng vì những sự thiết tha như vậy mà. Và không phụ lòng của những người dân Trivia. Tôi nghĩ là khán giả ở đây cũng vậy. Chàng đã ôm đàn và hát ca khúc tiếp theo. Anh đưa em đến qua bao phố phường nắng ấm, xôn xao con ngõ thân quen đầu ngày tới tao, lang thang từng nhịp chân con tim chờ sao xuyên, rồi theo nắng đung đưa trên vai gầy em, đâu ngày em đến. Này anh ngu ngơ, này em ngây thơ, chuyện tình mình cũng khu khơ. Vòng xe lăng nhanh tình ta loanh quanh bao điều con bất ngờ. Em chờ anh với lòng phơi phới, những dấu yêu đan xen qua những hàng mi cong. Đừng đánh rơi trên đường mòn những con phố hối hả người qua, sao mãi bon trên lòng ta. Em ơi, làm rơi nắng rồi. Anh đưa em đến qua bao phố phường nắng ấm, xôn xao con ngõ thân quen đầu ngày tới tăm, lang thang từng nhịp chân con tim chờ sao xuyên, rồi theo nắng đung đưa trên vai gầy em, đâu ngày em đến.
này anh ngu ngơ, này em ngây thơ, chuyện tình mình cũng khô khơ. Vòng xe lăn nhanh tình ta loanh quanh, bao điều còn bất ngờ. Em chờ anh với lòng phơi phới, những gió yêu đang xen qua những hàng mi tâm. Đường đánh rơi trên đường một, nhưng con phố hối hả người qua, sao mãi bon trên lòng ta. Em ơi, làm rơi ánh nắng rồi, lòng anh bóng rối bời. Phố phút chốc bóng dưng lặng im, anh bước chân đi ngả nghiêng. Em ơi, lạc nhau giữa đời. Khi những nốt nhạc cuối cùng hòa với sự tĩnh lặng, bạn biết không, cả làng đã kéo đến và quay quanh chàng nghệ sĩ. Giá mà tôi có thể nhảy vào khung hình kia thì tôi cũng sẽ vây quanh chàng và xin chữ ký. Trẻ con hay người lớn cũng đều nhón chân thật cao để có thể nhìn cho rõ. Có người nào mà có thể tạo ra những âm thanh tuyệt vời đến như vậy? Trong ánh chiều tà, chàng nghệ sĩ nghiêng đầu chào dân làng với một nụ cười không thể tươi hơn được. Và chàng bắt đầu giới thiệu về chính mình. Xin kính chào quý vị, hãy gọi tôi là người nghệ sĩ thích lang thang. Tôi du hành qua nhiều vùng đất, học các bài hát ở nơi đó và rời đi khi túi thơ của tôi đã căng đầy. Tôi mang chuyện ở xứ này đến xứ khác bằng chính lời ca tiếng hát của mình. Vậy anh hãy kể cho chúng tôi nghe về vùng đất gần nhất mà anh đã ghé qua đi nào. Mấy gã trai thích chơi bời lên tiếng. Được thôi, chàng nghệ sĩ đáp. Nhưng mà này, các anh hãy cẩn thận, vì những chuyện tôi kể sẽ khiến cho đôi chân của các anh luôn luôn mơ về những vùng đất xa xôi đó nhé. Chà, nói thế nào nhỉ? Nơi tôi đến gần nhất là một đất nước xinh đẹp trải mình bên bờ biển xanh mát. Nếu có lúc nào đó bạn từng than thở về mùa đông dài lạnh giá ở xứ này, thì nơi tôi từng đến lại là một nơi nắng ấm quanh năm. Cây trái đó hả? Sai trĩu quả. Và quanh năm bạn đều có thể ăn những loại cây trái này. Trời ơi, có một nơi như vậy sao? Ai đó không nén nổi tò mò hỏi lại ngay lập tức. Ồ, có chứ. Ngoài cây trái, ở chỗ này người ta còn ăn rất nhiều lúa gạo nữa. Không giống như chúng ta ở đây ăn khoai tây. Mỗi bữa ăn ở đây sẽ đều có cơm. Còn các món bánh mà làm từ hạt gạo thì nhiều lắm. Tưởng như là nếu mà ăn 10 bữa toàn các món bánh đó thôi, hoặc 10 bữa toàn ăn cơm thôi, cũng không hết được đâu. À, tôi nhớ rồi, chàng nghệ sĩ la lên. Ở đây có hẳn một ca khúc dành cho việc nấu cơm. Mời các bạn nghe thử nha. Gió cơm hai nước ali nọ hai lần, cái lễ sang xê ali nọ cái lễ sang xê. Gió cơm hai nước ali nọ hai lần, cái lễ sang xê ali nọ cái lễ sang xê. Gió cơm hai nước ali nọ hai lần, cái lễ sang xê ali nọ cái lễ sang xê. Gió cơm hai nước ali nọ hai lần, cái lễ sang xê ali nọ cái lễ sang xê.
gió cơm hai nước ali nó hai lần, cái lễ sang xê ali nó cái lễ sang xê. Gió cơm hai nước ali nó hai lần, cái lễ sang xê ali nó cái lễ sang xê, cái lễ sang xê ali nó cái lễ sang xê. Nhưng mà lễ sàn xê là gì cơ chứ? Một bà cụ thắc mắc. Ôi, cụ bà thân mến, đôi khi có những sự trên đời không cần có ý nghĩa đâu. Chàng nghệ sĩ cười thật là tinh quái. Mà thực ra tôi cũng đã hỏi rồi. Lễ sàn xê không có ý nghĩa chi cả. Miễn là quý vị ở đây cảm thấy đó là một bài hát hay. Khoan đã, ở đó có lễ hội không? Một người nào đó hỏi. Giống như ở trivia vậy, vào mỗi mùa xuân chúng ta sẽ ca hát nhảy múa 3 ngày 3 đêm với hàng ngàn bó đuốc sáng ngời. À, và phải có rất là nhiều bia và nhiều đồ ăn nữa. Đúng rồi, rất là nhiều bia, cánh đàn ông phấn khích. Có chứ, ai mà lại không thích lễ hội nhỉ? Giọng chàng nghệ sĩ hào hứng khi nhắc đến lễ hội. Mà các bạn biết không, mùa xuân ở cái xứ đó tuyệt đẹp. Và những mâm thức ăn thì vừa ngon vừa đẹp mắt nữa. Dĩ nhiên là làm từ gạo và có rất nhiều loại bánh làm từ gạo. Hoa nở khắp chốn và hội làng thì hết sức rộn ràng. Dường như kể đến đây thì chàng nghệ sĩ bắt đầu hồi tưởng lại những gì đã được chứng kiến ở vùng đất xa kia. Và bạn biết rồi đó, khi chàng hồi tưởng thì chúng ta lại được nghe một ca khúc nữa. Trèo lên quang dốc tôi gốc ôi à cây đà rằng tôi lý ôi à cây đà rằng tôi lơi ôi à cây đà. Nhé trai đánh tăng tình rằng cho đôi mình gặp xem hội cái đêm hôm rằm rằng tôi lý ôi à cây đà rằng tôi lấy ôi à cây đà. La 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 la. Chế chế đang nong ơi à ba tầm rằng tôi lý ơi à ba tầm rằng tôi lời à ba tầm. Ai xui à tính tăng tình rằng cho đôi mình đội xem hội cái đêm trăng rằm tôi lý ơi à cây đà rằng tôi lối à cây đà. Che che đàn non ơi à ba tầm rằng tôi lý ơi đàn ba tầm rằng tôi lấy à đàn ba tầm. Ai xui à tính tăng tình rằng cho đôi mình độ phim thổi cái đêm hôm rằm rằng tôi lý ôi à cây đà rằng tôi lối à cây đà rằng tôi lý ôi à cây đà rằng tôi lối à cây đà rằng tôi lý ôi à cây đà rằng tôi lối à cây đà. Trong ca khúc vừa rồi thì bạn đã vừa được nghe giọng của người kể chuyện. Bởi vì quá yêu thích ca khúc này và cũng bởi vì chàng nghệ sĩ tài hoa đã cho phép nên tôi đã mạn phép xuất hiện ở
trong câu chuyện. Hy vọng các bạn cũng thích giọng ca của người kể chuyện. Nào chúng ta hãy cùng quay trở lại với những người dân dễ thương ở xứ Trivia sau khi nghe chàng nghệ sĩ tài hoa hát Lý Cây Đa. Thật đáng ngưỡng mộ, một cụ ông lên tiếng. Phước phần thay cho những kẻ nào được đi khắp chốn như anh, chàng trai trẻ à. Phải mà người vợ thương mến của tôi vẫn còn sống á. Tôi sẽ dẫn bà ấy đi khám phá khắp thế gian ngoài kia. Ôi, tuổi thanh xuân đúng là không thể trở lại mà. Cụ ông đáng kính, quả thật là như vậy. Tuổi trẻ tươi đẹp biết dường nào. Người nghệ sĩ dịu dàng đáp lời. Dường như chàng nghệ sĩ này không bỏ qua bất kỳ một câu hỏi hay một lời hỏi han nào của bất kỳ người dân nào. Vậy ở xứ đó có bài ca nào về mối tình đẹp như là thanh xuân của cụ ông tôi không, chàng nghệ sĩ ơi? Cháu gái của ông cụ hỏi. Ồ, có chứ, chàng nghệ sĩ đáp. Có một khúc hát dân gian tôi đã học được. Chuyện tình rất dễ thương và ngọt ngào. Nhưng mà người dân ở xứ này thú vị lắm. Họ sẽ không nói thẳng ra rằng là họ yêu quý hay là thương mến một ai đó như là chúng ta làm ở đây đâu. Mà họ sẽ cho bạn ăn thật là no. Họ sẽ thể hiện sự quan tâm bằng món bánh ngọt ngào mà họ mang tới. Và đây là ca khúc tôi đã học ở xứ đó. Hãy cùng lắng nghe. Hai tay bưng dĩa bánh bò, dấu cha dấu mẹ chẳng đi khe né tôi trời giờ te lên đêm cho ý cho là cho đi thi cho tình tinh tăng tăng là cho đi thi. Hai tay bưng dĩa bánh bò, dấu cha dấu mẹ chẳng đi khe nát tôi trời giờ tết lên đêm cho ý cho là cho đi thi cho tình tinh tăng tăng là cho đi thi. Hai tay bưng dĩa bánh bò, dấu cha dấu mẹ chẳng đi khe nét tôi trời giờ tết lên đêm cho ý cho là cho đi thi cho tình tinh tăng tăng là cho đi thi. Hai tay bưng dĩa bánh bò, dấu cha dấu mẹ chẳng đi khe nét tôi trời giờ tết lên đêm cho ý cho là cho đi thi cho tình tinh tăng tăng là cho đi thi cho là cho đi thi cho tình tinh tăng tăng là cho đi thi. Lại tiếp tục là một ca khúc hay tuyệt từ chàng nghệ sĩ tài hoa Thích Lan Bạc đó đây. Nhưng mà trước khi chúng ta tiếp tục câu chuyện thì có lẽ là chàng nghệ sĩ nên uống một hớp nước nhỉ? Người ta kể lại rằng bữa tối ở làng hôm đó trễ hơn mọi ngày tận 2 tiếng đồng hồ. Mà có lẽ quý vị khán giả ở đây cũng có thể đoán được là vì sao rồi đó. Bởi vì ai cũng mải mê nghe những câu chuyện thú vị của chàng nghệ sĩ. Phải nói anh ta là kẻ quyến rũ nhất từng ghé qua làng này. Và cũng rất lâu rồi già trẻ gái trai ở làng mới có thể ngồi cùng nhau lâu như vậy
Dù hôm nay không phải là một ngày lễ hội, dường như anh nghệ sĩ đứng ở đâu thì chỗ đó sẽ là lễ hội. Trời tối dần, cơn gió mát lành của mùa hè cũng thổi qua, như muốn cùng dân làng nghe kể chuyện. Bạn thấy đó, tới cả gió cũng muốn góp vui cơ mà. Đến cả người bận rộn như ông trưởng làng cũng phải vội vàng dọn dẹp bàn làm việc để đến xem người nghệ sĩ tài năng. Đi cùng ông ta là cô con gái quý báu với ước mơ trở thành nghệ sĩ nổi tiếng nhất Rivia. Hẳn cô nàng đã rất vội vã để chạy đến chỗ người nghệ sĩ, bởi vì tiếng guốc của cô ta cứ vang lên cồm cộp liên hồi. Lúc này, trở lại với sân khấu của chàng nghệ sĩ. Chàng đang lật hết trang sổ này đến trang sổ khác. Mà để tôi bật mí cho bạn biết cuốn sổ này là điều gì nha. Đây là một cuốn sổ mà chàng nghệ sĩ dùng để ghi lại những tác phẩm của chàng theo một ngôn ngữ mà chỉ có thể chàng đọc và hiểu được thôi. Người ngoài nhìn vào không nghĩ rằng đây là một ca khúc. Và cuốn sổ này của chàng đầy ắp những ca từ, những âm thanh thật là thần tiên. Mà chàng nghệ sĩ tài hoa này có một thói quen rất là thú vị, đó là nếu như mà chàng càng hát mà mọi người càng yêu thích thì chàng sẽ càng hát say sưa hơn nữa. Và cứ lật tới lật lui như vậy thì cứ mỗi lần lật thì chàng lại hát thêm một bài. Và bây giờ chúng ta sẽ cùng nghe ca khúc tiếp theo. Sáng nay mưa rào kéo tới, vài phút giây tâm hồn phơi phới nhận ra một thời còn nít ham chơi mãi là gà. Lắng nghe tim mình lên tiếng, cảm giác kia mãi còn lưu luyến triền miên. Dù dòng đời ngả nghiêng ta chẳng ưu phiền. Trời là mưa để cho trẻ con đùa vui, con nít con nói nghịch ngợm nơi nơi. Chẳng bận tâm thời gian vùa xa tầm tay, mãi yêu từng phút giây này. Trời xin mưa, xin cả những tâm hồn lắm lên buồn lo bao năm dài. Ai đã từng nhớ tháng ngày trẻ con làm ta thêm đậm đầy ước thêm nhiều, gọi mưa cùng hết bao điều trần gian. Còn hay thở thang học theo con đích yêu đời yêu ông trời. Sát thân dù cho có mệt nhòi tâm hồn vẫn mãi khôi hài. Sát thân dù cho có mệt nhòi ước thêm nhiều, gọi mưa cùng hết bao điều. Lòng ta mở ra không chờ yêu. Trời là mưa để cho trẻ con đùa vui, con nít con nói nghịch ngợm nơi nơi. Đừng bận tâm thời gian vùa xa tầm tay, mãi yêu từng phút giây này. Trời xin mưa, xin cả những tâm hồn lắm lên buồn non bao năm dài. Ai đã từng nhớ tháng ngày trẻ con làm ta thêm đậm đầy ước thêm nhiều, gọi mưa cuốn hết bao điều trần gian. Còn hay thở than học theo con đích yêu đời yêu ông trời. Sát thân dù cho có mệt nhòi tâm hồn vẫn mãi khôi hài. Hoa thân có cái thêm xanh người ước thêm nhiều, gọi mưa cùng hết bao điều quanh hiu. Lòng ta mở ra không chờ yêu, lòng ta mở ra không chờ yêu, lòng ta mở ra không chờ yêu. Lời ta mở ra không chờ yêu. Ta mở ra khung trời yêu. Không biết là quý vị khán giả
Nãy giờ nghe các ca khúc của chàng nghệ sĩ tài hoa này, cảm thấy như thế nào? Tôi thì cảm thấy chàng đích thực là tài hoa. Âm thanh của chàng không chỉ cuốn hút mà ca từ cũng tràn đầy hy vọng. Mà bởi vì hôm nay lo chuyện gì có nói rằng là phù hợp cho trẻ con và những người từng là trẻ con, cho nên chàng nghệ sĩ tài hoa đã đặc biệt chuẩn bị ca khúc Con Nít này. Và bạn biết rồi đó, ở một ngôi làng mà khi mà một chàng nghệ sĩ tài hoa ghé qua và càng lúc chàng càng hăng say như vậy, thì đương nhiên là những người dân ở Trivia, ở ngôi làng nhỏ cách Trivia 3 ngày đường, cũng càng ngày càng phấn khích. Và bây giờ người ta không còn nhìn ra giới hạn của sân khấu hay là chàng nghệ sĩ nữa. Mọi người cũng muốn tham gia và hát cùng với chàng. Trong niềm say sưa của người nghệ sĩ và khán giả, những câu chuyện và bài ca cứ vậy tuôn chảy như dòng suối của các nữ thần thi ca. Này chàng nghệ sĩ ơi, chúng tôi đã nghe những ca khúc yêu đời của cậu rồi. Cậu yêu từ cỏ cây hoa lá, yêu trẻ con, yêu các vùng đất cậu đã đi qua. Vậy cậu có ca khúc nào dành cho tình yêu không? Một thiếu nữ thẹn thùng hỏi khẽ. Chàng nghệ sĩ nghĩ ngợi một hồi lâu. Chàng lật đến giữa sổ, nháy mắt tinh nghịch, rồi cầm đàn lên và chàng hát một khúc ca về tình yêu. Trong anh giờ đây cảm xúc rối bời, lại nhìn em từ phía xa, đôi môi chẳng dám nói ra những gì anh nghĩ à. Bên em giờ đây đã có bóng ai, chẳng cần biết đến đúng sai. Nghĩ về em có đói hoài để anh mệt nhòi. Ngày trôi lãng phí chẳng theo lý trí, con tim anh còn điều phi lý, mộng mơ biết mây chẳng thể nắm tay. Chạy nhanh đến gặp em, anh nói giá như được em ôm, chẳng biết yêu thế nào. Cảm xúc anh dâng trào trào trào, chỉ muốn em lại hôn anh, sao chẳng quên bóng hình anh chỉ cho riêng mình. Anh lại yêu em rồi đấy, đây anh lại yêu em rồi đấy, đây anh lại yêu em rồi đấy, đây chỉ mong được đến bên em anh lại yêu em rồi đấy, đây anh lại yêu em rồi đấy, đây yêu em rồi đấy, đây chỉ mong được đến bên em Trong anh giờ đây cảm xúc rối bời, lại nhìn em từ phía xa, đôi môi chẳng dám nói ra những gì anh nghĩ à. Bên em giờ đây đã có bóng ai, chẳng cần biết đến đúng sai. Nghĩ về em có đói hoài để anh mệt nhòi. Ngày trôi lãng phí chẳng theo lý trí, con tim anh toàn điều phi lý, mộng mơ biết may chẳng thể nắm tay. Chạy nhanh đến gặp em, anh nói giá như được em ôm, chẳng biết yêu thế nào. Cảm xúc anh dâng trào, chỉ muốn em lại hôn anh, sao chẳng quên bóng hình anh chỉ cho riêng mình. Anh lại yêu em rồi đấy, đây anh lại yêu em rồi đấy, đây anh lại yêu em rồi đấy, đây chiếc mong được đến bên em anh lại yêu em rồi đấy, đây anh lại yêu em rồi đấy, đây anh lại yêu em rồi đấy, đây chiếc mong được đến bên em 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 đến bên em.
chao ôi, mới chỉ viết về tình yêu chớm nở thôi mà chàng nghệ sĩ đã khiến cho cả làng đảo điên. Hẳn là khán giả cũng đã cảm nhận được. Và nếu mà lỡ bạn nghe ca khúc này và có lắc lư người một chút thì cũng không sao, chúng tôi có thể hiểu được mà. Đàn ông, phụ nữ, trẻ con, người lớn đều đứng dậy nhảy múa. Họ học thuộc lời ca để hát cùng chàng và cứ năn nỉ chàng nghệ sĩ hát thêm một lần nữa và một lần nữa. Ôi cha ơi, người có nghe thấy ca khúc ấy không? Thật là một điều kỳ diệu. Đứa con gái quý báu của trưởng làng thốt lên. Cha hãy nhìn kìa, bao nhiêu người say mê nó. Chính con cũng không ngăn được bản thân mình muốn nhảy múa theo. Nếu có thể đánh đổi 10 năm tuổi trẻ của con cũng sẵn sàng để đổi được ca khúc ấy. Ôi cha biết đó, con chỉ cần có ca khúc này thôi, con sẽ trở thành danh ca nổi tiếng khắp xứ Trivia này, sẽ được hát ở Viện Nghệ thuật Hoàng gia. Ôi phải làm sao thì mới có thể có được tác phẩm để đời như vậy hả cha ơi? Nói một chút về Viện Nghệ thuật Hoàng gia của Vương quốc Trivia thì đây chính là ước mơ của bất kỳ con người nào đã trót mang trái tim nghệ sĩ ở xứ này. Đây là nơi quy tụ các nghệ sĩ giỏi nhất của vương quốc. Ở đây có ca sĩ, diễn viên, nhạc công, nhà biên kịch, họa sĩ, nhà điêu khắc. Hàng năm, Đức vua và Hoàng hậu sẽ tổ chức lễ hội mùa xuân để tuyển chọn các nghệ sĩ cho Viện Nghệ thuật Hoàng gia. Và khỏi phải nói những nghệ sĩ được chọn có thể danh giá đến mức nào. Đến cả nhà vua và hoàng hậu còn phải cúi đầu trước họ cơ mà. Vậy thì bạn hiểu tại sao mà cô con gái của trưởng làng nhất định phải thi vào trong Viện Nghệ thuật Hoàng gia rồi đó. Quay trở lại với ngôi làng cách kinh đô Trivia 3 ngày đường, trưởng làng lúc này cũng đang có những suy tính của riêng mình. Cả đời ông mơ ước được bước chân vào Viện Nghệ thuật Hoàng gia, nhưng dù ông có thử bao nhiêu lần đi nữa thì vẫn không thể vượt qua được những vòng khảo thí gắt gao ở đây. Vậy là trưởng làng dồn hết mọi hy vọng của đời mình cho đứa con gái quý báu. Từ khi đứa con gái ấy ra đời, trưởng làng đã tìm những thầy âm nhạc giỏi nhất để dạy riêng cho nó. Đứa con ấy cũng không cần phải làm chuyện gì nặng nhọc cả, để tránh không phải ảnh hưởng đến giọng hát. Công bằng mà nói thì những gì trưởng làng lao tâm khổ tứ chuẩn bị cho con gái cũng được đền đáp, khi mà trong làng ai cũng công nhận rằng cô nàng hát không tệ. Chỉ là đôi khi trong giọng hát ấy thiếu một chút gì đó thiên phú. Nhưng mà dù sao cô ấy vẫn còn trẻ và còn có thời gian để có thể luyện tập. Dẫu vậy thì đối với trưởng làng, con gái mình đã là một người rất là tài năng và nhất định sẽ giành được danh hiệu cao quý của Viện Nghệ thuật Hoàng gia. Và khi cô nàng đạt được danh hiệu đó thì dĩ nhiên là cả làng của ông cũng sẽ mang cái vinh quang đó. Trưởng làng thấy huyết quản trong mình nóng lên, bỏng rát như thể ước mơ đã khô cạn của ông trỗi dậy thiêu đốt tâm can. Phải rồi, tất cả những gì con gái ta cần là một ca khúc tuyệt hay, mà tên nghệ sĩ này lại có những một túi đầy. Ta phải tìm cách khiến hắn phục vụ cho gia đình ta, cho con gái ta, và một ngày nào đó ta sẽ có vinh dự bước chân vào Viện Nghệ thuật Hoàng gia. Đúng vậy, cha, ta phải giữ hắn lại để dạy cho con ta hát và sáng tác cho con ta những tác phẩm để đời. Tội nghiệp trưởng làng, hẳn ông ta đã phải cố gắng lắm mới có thể dằn được cơn xúc động của mình để có thể bước tới chỗ chàng nghệ sĩ bằng một vẻ nghiêm nghị đường bệ cho ra dáng trưởng làng. Trưởng làng cởi nón, tỏ ra nhún nhường chào chàng nghệ sĩ. Hỡi chàng nghệ sĩ tài năng kia ơi, phải chăng Thượng Đế đã nghe thấu lời cầu nguyện của tôi mà gửi chàng đến đây, ngôi làng cách kinh đô 3 ngày đường? Chưa bao giờ chúng tôi được nghe những ca khúc tuyệt diệu như vậy. Ai cũng nghĩ giống tôi nào? Chúng tôi. Cả làng đồng thanh đáp lời. Vậy thì, chà, vậy có ai muốn chàng nghệ sĩ này sẽ ở lại làng chúng ta? Trưởng làng cố gắng nói to nhất có thể để ai cũng có thể nghe. Ai muốn chàng nghệ sĩ ở lại làng? Chúng tôi. Xin chàng hãy ở lại đây, dân làng như vỡ òa. Chàng nghệ sĩ à. Trưởng làng xoa tay. Chàng thấy đấy, ai ở đây cũng yêu quý cậu và sẽ là diễm phúc cho làng này nếu cậu có thể dạy cho chúng tôi cách ca hát, cách sáng tạo ra âm nhạc như cách mà cậu đã làm vậy. Cậu biết không, hỡi chàng nghệ sĩ trẻ,
Người Trivia yêu mến nghệ thuật, như cây lá yêu tia nắng đầu ngày, và Viện Nghệ thuật Hoàng gia là ước mơ của tôi. Không, là ước mơ của làng này từ rất lâu rồi. Chàng hãy dạy cho đứa con gái quý báu của ta, người đang mang hết niềm hy vọng của ngôi làng này, người sẽ đại diện cho làng để thi vào Viện Nghệ thuật Hoàng gia. Xin chàng đó, xin chàng hãy ở lại đây. Chàng có thể sử dụng ngôi nhà nhỏ phía sau vườn nhà ta. Chàng sẽ được chào đón nồng hậu bởi bất kỳ quán ăn hay quán rượu nào ở đây, miễn là chàng chịu ở lại giúp ngôi làng này. Quý vị khán giả thân mến, quý vị nghĩ rằng trưởng làng có thực sự sẽ đối xử tốt với chàng nghệ sĩ tài hoa không? Bởi vì người kể chuyện biết rằng chuyện gì sẽ xảy ra, cho nên rất muốn cản chàng nghệ sĩ tài hoa này. Nhưng mà tôi không thể can thiệp vào câu chuyện, cho nên chúng ta đành phải tiếp tục. Chàng nghệ sĩ của chúng ta nghĩ ngợi một hồi lâu. Chàng một nửa muốn tiếp tục hành trình, nhưng nửa kia cũng có phần quyến luyến ngôi làng nhỏ mà mang đến cho chàng rất nhiều tình cảm. Chàng nghĩ ngợi một hồi, cuối cùng đồng ý với trưởng làng sẽ ở lại cho đến mùa thu. Khỏi phải nói cả làng đã vui sướng như thế nào khi có thể giữ chân người nghệ sĩ ở lại với mình. Họ ôm nhau cười nói mừng như là được mùa. Chàng nghệ sĩ thân mến, cảm ơn chàng thật nhiều. Thật là vinh hạnh cho làng chúng tôi. Trưởng làng kéo cô con gái quý báu lại đứng trước mặt chàng. Chàng hãy giúp cho chúng tôi nhé. Tôi sẽ cố gắng đền đáp tình cảm của mọi người ở đây, chàng nghệ sĩ khiêm tốn nói. Và nếu có điều gì đó tôi có thể làm cho ngôi làng này, xin hãy nói với tôi. Chắc chắn là vậy rồi. Giờ thì chàng hãy trở lại với sân khấu của mình và đừng lo chuyện gì nữa. Tôi lấy danh dự của trưởng làng để hứa rằng chàng sẽ được tiếp đón thật tốt ở đây. Hãy sáng tác thật dồi dào nhé. Và thế là chàng nghệ sĩ đã dừng chân ở ngôi làng nhỏ với niềm vui trộn rộn trong lòng. Từ giờ chàng sẽ là thầy âm nhạc của nơi này và sẽ luôn được tiếp đón như thượng khách. Trưởng làng còn đặc biệt thảo ra một bản giao kèo, một việc mà hắn cực kỳ giỏi, để chắc chắn rằng chàng nghệ sĩ sẽ ở lại với ngôi làng cho đến mùa thu. Và trong không khí tưng bừng vui như là hội làng ngày hôm đó, chàng nghệ sĩ tài hoa đã hát ca khúc Lo Chuyện Gì. Ngàn năm qua trái đất bao la cho các cây trái chim thúi cả. Chuyện Eva trong ký ức ta, muốn biết đêm trăng đẹp hay xấu xa. Chuyện hôm nay có những đắng cay, điều đúng không phải nhất thiết phơi bày. Ai hay ai khôn ngoan rõ ràng đừng thở than. Trời sinh voi xin có xanh ngời, xin những cao quý ta phải ra đời. Chạy bóng ba ai lố ai lời, ai khéo ai leo rồi sẽ thánh thời. Bàn chân ta phải đến nơi xa, chứ có sai đúng phán xét ở nhà. Quên đi những hoài nghi thì phi có ích chi. Sống cho từng giây, sống vui tháng này, cứ như gặp mây, cứ như sum vầy. Người đừng kêu la, người hãy xông pha, người đừng chấp vá nỗi đau quanh ta. Có ai còn hoài nghi sao không nói đi, lo chuyện gì. Sống cho từng giây, sống vui thân này, cứ như gặp mây, cứ như sum vầy. Người đừng kêu la, người hãy xông pha, người đừng chấp phá nỗi đau quanh ta. Có ai còn hoài nghi sao không nói đi, lo chuyện gì.
Biết đúng sai phơi bày thế nào? Hãy đón chờ chương 2 nhé. Xin hẹn gặp lại quý vị khán giả và các bạn trong tập 2 của series Lo Chuyện Gì.